Chúng tôi đã đến được hồ Kawakuchiko để dự định là ngắm núi Phú Sĩ, nhưng nhìn cái bầu trời này đi gọi là mù mịt tăm tít, không nhìn thấy một cái gì cả. Núi Phú Sĩ của tôi đâu? Ở đây này. Về nhờ ChatGPT vẽ thêm núi Phú Sĩ vào đây. Còn trên nhà ở đây trông có thể Không, sao lại ngông? Ngông cái gì? chăn vịt luôn, thề luôn, chị về quê em đi mẹ. Bầu trời con vịt phải chăn mỏi thôi luôn. Trời hôm nay lại rét phát điên lên ý, có mười mấy độ nhưng mà buốt lắm, tại vì cái hồ này gió nó to ấy. Tôi mặc một chiếc váy vì tôi nghĩ là tôi sẽ có những bức hình tung tăng tung tẩy ở đây, nhưng không lạnh quá, tôi phải vào Family Mart mua quần tất mặc thêm vào. Quần tất bên này là chân ái, quần tất bên này xịn thật. Mặc ấm rồi. Wow, lạnh thế. Đến hồ này thì bọn mình sẽ phải mua thức ăn cho Thiên Nga thì mới được xuống hồ ấy. Hai người bọn mình sẽ mua chung một hộp. One together. ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。Đấy. 3個な。はい。 Ô mẹ. あとカップ、 Ok. カップギターで、はい、どうぞ。はい。 Ui, vừa xuống đụng ngay con Thiên Nga. To đùng. Trời nắng rồi anh em ơi, nhưng vẫn chả thấy gì cả. Nắng rồi nè, nhưng không thấy gì hết trơn. Núi Phú Sĩ của tôi đâu rồi? Nè, ở bên này mọi người đang cho Thiên Nga ăn nè. Ui. Đó, xinh. Chắc là phải chờ một tí nữa thì nắng, không biết là mây nó có tan hết rồi không nhờ. Con này nó giữ nó mổ chảy máu rồi. Mổ á? Nó mổ tay mẹ hả? Đâu? Ôi. Tiếp. Nó không thèm ăn, nó mổ cái tay ra đây này, nhìn cho nó ăn nó mổ. Khổ thân luôn. Khổ thân. Con này láo tét nhờ. Mấy con này láo tét ghê. con này giữ thật. Con đấy chắc là hay là con đấy giữ. Nào, nào. Bố cho nó ăn đi xem nào, xem nó có mổ không. Đau con này giữ. Con này láo tét nhờ. Mổ vào tay. Đánh đá. À đây thì cho con này. Cho con này. Con ngỗng chẳng cần đâu. Ôi ôi, mổ tay kìa. Ui. Con này có vẻ hiền hơn. Cái gì? Nó làm sao ấy nhỉ? Tay người ta thì không bạt. Đây. Ui, nó cứ cắp vào tay ấy. Nó cứ cắp vào tay ấy. Nào rồi? Bình tĩnh thôi em. Không sao. Thôi giật mình đi thôi. Đấy, nào. Ai vào đi, ai vào đi. Buồn cười vãi, thanh niên sợ vịt. Đây. Buồn cười vãi. Cho đi, cho thức ăn đi thì nó quay lại. Đấy, cho nó thì nó quái lại luôn. Đấy, nó quái lại ngay mà. Đấy. Sao chỉ lấy một tấm thôi sao? Xanh là con vịt gì nhỉ? Vịt trời. Đầu xanh là vịt trời mà. Sao ấy? Người ta cứ đang quay, đang ị kìa. Sao ấy? Bực ghê. Bọn mình đã quyết định là di chuyển sang hồ Yamanaka ở bên cạnh hồ Kawakuchiko để xem có thể nhìn thấy núi Phú Sĩ không. Sao đi kiểu vô hồn vậy? Ơ sao bảo là chạy ống ngục cơ mà? Trông vô hồn vậy. Đi. Tại vì đang mải nhìn điện thoại. Đi không giống là gặp một Phú Sĩ đi nào. Nhưng mà có nhìn thấy gì đâu nhỉ? Thực sự là em cũng không thấy nhìn núi Phú Sĩ thật. Thích quay phim lắm. Lúc nào cũng quay cho con. À thế á? Lúc nào cũng quay cho con. Rồi làm gì ấy?
Thật sự là không có duyên nhìn thấy núi Phú Sĩ hay sao ấy. Đi sang đây rồi chờ mãi, phải ở đây hơn 1 tiếng mà nhà mình vẫn không thể nhìn thấy núi Phú Sĩ luôn. Cứ chốc một vài phút thì mây nó lại bắt đầu kéo đến, xong nó che hết cái đỉnh núi đi ấy. Đến đoạn này thì mọi người có nhìn thấy núi ở trước mặt không? Thực sự là nó đang ở ngay trước mặt mọi người. Mình zoom camera hết cỡ rồi nó cũng chỉ nhìn thấy được một cái mẩu bé xíu của cái núi này thôi. Thỉnh thoảng thì cũng nhìn thấy cái phần thân núi nó lộ ra được một chút, nhưng mà xong lại đâu ở đấy mây nó lại che hết và chỉ nhìn thấy mỗi cái chóp. Sự tích đi ngắm núi Phú Sĩ của chúng tôi ạ. Sáng chúng tôi ra qua Chico chả nhìn thấy cái vẹo gì. Cho Thiên Nga ăn. Xong rồi là đây, cái hồ đây là hồ khác đấy. Xong rồi lúc sau sang một cái góc hồ khác và có cái cầu gỗ thì nhìn thấy cái đỉnh núi. Xong đi giữa đường thì nhìn thấy cái thân núi. À, nhìn thấy cái chân núi chứ. Và bây giờ đến cái làng cổ thì chúng tôi nhìn thấy cái thân núi. Mỗi lúc thì chúng tôi thấy một khúc của núi Phú Sĩ. Nó không thể trọn vẹn được ý. Chúng mình đang đến cái làng cổ. Đấy, vừa hỏi tên anh lái xe, hỏi anh lái xe tên cái này là cái gì đấy. Ba lăng nhăng xích tóc từ nãy giờ là quên rồi đấy. Hoshino Hakkai. Anh ấy bảo là Hoshino Hakkai. Nếu mà mình có nói sai thì thôi kệ đi. Ôi, đông lắm. Toàn khách du lịch thực sự. Mà hôm nay thứ 2 mà sao đông thế nhỉ? Cũng biết là chỗ này nó cũng đông thật nên không nghĩ nó đông như thế này đâu. Biết đâu ở đây cần cái gì không? Đồng xu. Cần nó châm cái đồng xu lên. để tao cho vào clip. Hồi nãy giờ mình đang quay à? Trời ơi này. Ở chỗ này là có rất là nhiều đồng xu nhá. Đấy, tôi khi mà được hỏi câu hỏi đấy tôi nghĩ là mình sẽ cần một chiếc đồng xu để mình ném xuống đây, mình cầu nguyện cái gì đó, nhưng không, em tôi bảo là cần một chiếc nam châm thật to để hút hết tất cả đồng xu lên. Không hút được, xu bằng đồng sao mà hút được. Hạt dẻ nướng này. Mua không? Hạt dẻ nướng với cả bánh matcha kìa. Đâu? Cái kia kìa, nó ghi là matcha bean paste soy bean cái gì đó. Nóng chị. Hạt dẻ siêu to. Bóc ra này, ngon to chưa? Ngon không? Ngon, rất ngon. Chất lượng. Rồi gì em? Thơm nhỉ? Ôi, siêu to đấy. Bắn à? Nên đi ăn vặt ở đây ok phết. Còn thích hơn hôm qua những cái chỗ kia nhỉ? Nóng luôn. Nó ở đây hơi đông. Xin không này, hello. So cute. Hello. Trưa nay bọn mình sẽ ăn ở nhà hàng này. Nhưng mà bây giờ thì đang hết chỗ nên là mình sẽ đi sang một cái gian nhà phụ. Ê, ở chỗ này nó có cái cá nướng. Mà mấy cái con cá này nhìn nó giống con cá ở dưới hồ kia lắm ấy. Không biết có phải là người ta bắt cá ở dưới hồ lên để nướng không nhỉ? Mình sẽ đi sang gian nhà phụ đằng sau này để ngồi ăn ở đây. Tại vì xung quanh này đã hết bàn rồi. Mình sẽ ăn một phần cá này, cá nướng, cơm cá nướng với cả một phần lươn. Đúng rồi. Con cá này chính là con cá lúc nãy nhìn thấy ở ngoài hồ hay sao ấy, nhìn giống lắm. Phần mì tôm tempura với cả nấm mì soba. Đây là suất mì nóng, mì gì nhỉ? Mì udon nấm của chị Thu. To như một cái chảo. Nó đúng là một cái chảo gang luôn mà. Soba là phần cơm cá của Nga. Ui, cái suất cá nó rất là to luôn. Xong rồi thêm một phần canh trứng, cá nướng, có cả cá hồi nhá. Nè, có cả cá hồi này. Đó, còn đây thì sẽ là phần của mình, cơm lươn nướng. Ngon thế. Rồi, xin cảm ơn. Đây chị. Từ. Khoảnh khắc đầu tiên mà mình nhìn thấy cái miếng lươn nướng này nhá, nó phần lươn được nướng vàng óng mà nó bóng bẩy, thơm cực mà vị của nó rất là ngon luôn. Chúng mình quyết định là sẽ chia nhau cái lươn nướng của mình và cái phần cá nướng của Nga nữa. Vì là một phần cơm này, một phần cá này như mọi người nhìn thấy lúc nãy nó rất là nhiều luôn. Em chia cho chị nửa con cá. Bữa này là bữa mình gọi là ngon thứ 2 rồi. Vị sau cái bữa của ca kia đồng nói nhau rất nhưng mà cũng phải rất cá ngon quá nhỉ.
Cảm ơn. Đấy. Ơi. Có được rồi. Ôi, thì khi anh tí wasabi được không? Wasabi à? Có chịu được không? Wasabi. Được. Đấy. Da cá nướng. Cái cá nướng này người ta ướp kiểu muối tội hơi nhiều xương nhưng mà ngon mà nó tươi ấy. Cơm thì ít mà thịt thì nhiều. Cá hồi nướng em chính ra một cái phần cá này rất là lời nhá, nó có rất nhiều loại cá nhỏ. Nhiều loại cá trong này đấy. Đúng rồi, cá hồi này, xong rồi là cá gì nữa ta? Cá là cá gì? Cái Cá suối này. cá suối ở đây có phải cá người ta bắt dưới hồ không anh? Đúng không? Đúng không? Đấy, đúng thật mà, con cá người ta bắt dưới hồ. Cái gì đấy? À, chỉ có ở suối này mới có thôi. Đây, cá hồi này. Cá hồi ngon lắm, cá hồi nướng ngon lắm. Nó không bị khô mà nó cũng không bị tanh luôn, không hề bị khô một tí nào. Thôi đỉnh chóp, mọi người nên đến quán này thử thực sự. Quán này là quán nổi tiếng thứ hai ở khu vực làng cổ này Hả? mà là đã ngon như này rồi. Quán nổi tiếng nhất thì hôm nay người ta lại đóng cửa nên là mình chưa ăn gì. Quá ngon. Lại nhìn thấy những quả dâu 1.000 nhá, ở đây 1.000 yên. Ui mà to nhờ. Cũng to bằng quả dâu ở siêu thị hôm nọ mình mua đấy. Nhưng siêu thị nó rẻ hơn một xíu. Cũng tương đương. Quả dâu trắng này nè. Chúng tôi đang đấu tranh là thực sự là có nên Chúng tôi hơi nghèo xỉn nên là chúng tôi sẽ mua cái quả dâu trắng kia 600 yên một quả. Nó sẽ kinh ok, ăn kinh tiêu bằng những cái đồng xu còn lại. ăn kinh mà Arigatou gozaimasu. Ê thôi cái này được rồi, không cần phải mua. Ồ. 5 quả. Được mấy quả dâu? 5. Một cốc này được 5 quả dâu cũng khá là bự. 800 yên cho một cái cốc này. Ngon không? Ngon không? Cảm thấy vị sô cô la thôi. Để ăn cái phần dâu này. Cũng ngọt mà. Nó không bị quả dâu nó không bị quá chua. Ok. Nhưng mà sô cô la nó cũng kiểu nó hơi đắng đắng ấy, chứ nó không hẳn là sô cô la ngọt sữa ngọt sắc, hơi đắng đắng. Cái gì đấy? Đây matcha của chị đây luôn. Matcha uống không nhỉ? Nghiên cứu rồi. Một cốc được không? Đi thêm một Thực ra là mình cũng không biết có quán matcha nào ngon ở cái làng cổ này hay không, nên là mình cứ đi. Cái gì? Dâu Ichigo. White Ichigo. thôi nhưng rồi Nói thằng Yên á, Ichigo là dâu tây. À lại nửa Anh nửa Nhật ở chứ White Ichigo nó mệt ghê. Thì quả dâu trắng ấy. Quả này nó không trắng lắm, nó vẫn hơi hồng hồng. Nhưng cái dâu trắng này đắt nha. Cái dâu trắng này ở đây là 1.800. Cái dâu trắng ở bên kia là quả nó trắng hẳn cơ, thì là 3.000 yên. Sao mình không thấy có hàng đồ lưu niệm nào ở đây luôn ấy. tôi vẫn chưa mua được cục 500 cho mẹ. Cục 500 cho mẹ. Thế còn thế tax free này, và hãy thử hàng này, tax free shop này. Ok. Ở đây và thử đây xem nào. Hình như là cái cây đũa hay sao ấy. Con mèo này thì không biết con mèo này có phải cái cây đũa không hay cái gì. Không ai kê. Fuji này ép chặt. Nào Fuji là đúng Fuji đó. Này xinh không? Hoa anh đào nè. Đây này. Cái này cũng đẹp này. Cái tháp mà chiều mình đi này. Xinh nhỏ. Đôi tất in hình gì nhỉ?
những cô gái mặc trang phục Nhật Bản, núi Phú Sĩ, trông hết sức là màu sắc. Mấy cái bánh gạo hay là bánh, ui cái này toàn đường không, giống kẹo mè sửng phủ đường cực. Đây là bánh mì khô à? Quay rong biển. Chúng mình đã mua được quà. Cái này cũng không biết là cái gì, chỉ biết là vị anh đào mochi này trông xinh nhờ. Một set bánh nho này. Chúng mình đã kết thúc một buổi trưa ăn rất là ngon và mua được khá là nhiều quà ở cái chỗ làng cổ này. Xong rồi bây giờ chúng mình sẽ di chuyển ra một cái địa điểm khác để ngắm núi Phú Sĩ, nhưng mà cái trời này kiểu đen xì. Rồi nó cứ xanh được một tí xong nó lại đen xì, bực thế. Không hiểu tí nữa có nhìn cái gì không ý. Cập nhật tình hình là lúc 1 giờ trưa, 1 giờ chiều chúng tôi ăn cơm trưa và đã đi một vòng mua sắm quà cáp các kiểu, thì đi ra đây núi nó vẫn chỉ hiện được một nửa. Còn cái ngọn thì mây vẫn che mất, buồn. Núi Phú Sĩ kia chả nhìn thấy cái gì ngoài cái chân núi, đỉnh núi thì không thấy. Chỗ núi Phú Sĩ kia bị trắng trời mù mịt quá nên bọn mình đã quyết định là di chuyển đến một chỗ khác và không đi loanh quanh khu núi Phú Sĩ đến nữa, bởi vì là nó mây quá không nhìn gì cả. Xong rồi trên đường đi thì bọn mình vô tình thấy một chỗ, cái chỗ khu hồ này rất là đẹp luôn, nhưng mà vắng khách nhá. Cả một cái hàng cây hoa anh đào xung quanh hồ này luôn ý. Đẹp ơi là đẹp luôn, nhìn nó thơ mộng lắm nè. Em ơi, hoa nở xung quanh hồ luôn ạ, đẹp dã man. Em ơi mà đẹp kiểu nó nên thơ ấy, xong rồi vắng người nữa chứ. Mình cái là khách du lịch mà không ai biết đến cái hồ này hay sao. Yeah. Và xin cái hồ này đừng nổi tiếng để nó đừng bị đông. Đẹp quá trời ơi. Ở đây không chỉ có hoa anh đào đâu mà còn có cây hoa này là hoa mộc hay là hoa gì ấy, mình thấy nó khá là giống hoa mộc lan nhưng mà hoa của nó lại nhỏ hơn. Và nó cũng thơm kiểu nhẹ nhẹ nữa, thích lắm. Eo ơi, cái không khí này thật sự luôn xứng đáng 100 điểm. Mà may ra đây trời nó cũng trong xanh nhá. Địa điểm này là hồ câu cá Hiyashiyamako. Vì đường tới đây nó khá là ngược đường so với những cái địa điểm tham quan nổi tiếng ở xung quanh núi Phú Sĩ, cho nên là thường thì ở đây sẽ không có khách du lịch đến. Cảnh ở đây thì thực sự rất là thơ mộng nên là mọi người cùng ngắm cảnh với mình nhé.
Trên đường đi từ Hồ Câu về đến homestay mà nhà mình ở thì mình cũng vẫn đi qua đoạn đường nhìn thấy núi Phú Sĩ. Và lần này thì mình vẫn chỉ nhìn thấy phần chân núi. Nhìn bằng mắt thường thì núi Phú Sĩ rất là to ấy, nhưng mà không hiểu sao quay lên điện thoại thì nhìn nó bị nhỏ đi khá là nhiều, mà lại còn không nhìn thấy đỉnh nữa. Đây là căn nhà mà nhà mình sẽ ở tại Phú Sĩ, Egawa House. Căn này nhà mình book 2 ngày 1 đêm. Cái này book hình như là 12 triệu mấy ấy. 12 triệu rưỡi khoảng đấy. Nó rất là giống nhà của Doraemon với cả Nobita. Cute cực. Trước nhà còn có một cái cây máy bán nước tự động luôn này. Thuê căn nhà này xinh quá. Trời ơi. Wow. Rất đẹp luôn, phải khẳng khỏi phải đi đâu mà. View biển, à quên nhầm, view hồ nha. Xinh nhờ. Căn này nó kiểu nhà truyền thống. Có cả hầm ở dưới thế này. Hầm chuột. Một cái hầm à? Đây là phòng bếp. Má nhà xin không? Đây là phòng bếp. Đẹp quá. Ôi, ôi phòng khách nhỏ nhỏ mini có máy chiếu này, xịn chưa? Đây này, máy chiếu phim nè. Anh cho anh tìm nữa. Xinh nhờ. Nó ai xem đâu, bố đi chơi. Dạ. Còn tối mình đi chơi ai xem đâu. Đêm về mọi người đi nhiều. Nhà tắm cũng full đồ luôn. 2 máy sấy nha, có 2 cái máy sấy tóc. Đấy, có cả bồn tắm. Wow. Ui, phòng anh view đẹp vậy. Phòng bên cạnh kia kìa, phòng trong cùng view đẹp kìa. Ui, view hồ nhá. Ui. Bên này có một cái phòng bàn làm việc nho nhỏ, nhìn ra núi. Ui, nhà nhiều phòng ấy. Wow. Ui, đây đúng kiểu phòng này là phòng Nobita này. Phòng này giống kiểu phòng Nobita Doraemon ý. Đây cũng là view núi, xong cũng nhìn thấy hồ. Tuyệt vời. View chợ đô đâu nào? Đây. Ôi. Thì giờ view bãi Tham Ma. Ôi. Tham Ma luôn. Không sao, bên này vẫn view hồ mà vẫn đẹp mà. Thắng đấy nhỉ. Mấy phòng này xinh này, cô tên chứ này. Đây để tớ đi Xinh nhờ. Tớ đi ra. Thì siêu to. Ê, đáng ra mình nên ở đây 2 đêm. Thật chẳng thế à? Thay vì đi Tokyo. Mình không được quay lại cảnh mình ngồi đây đâu. Ngồi đây là nó bị thấp so với cái cửa sổ. Cả nó bị lún ấy. Ngồi như này. Nhưng mình ngồi đây này. Đó. Cổ ở đây. Nó bị thấp quá. Chẳng lẽ phải như này à? cái gối lên. Như này Nga. Gì vậy? Lộ liễu. Không như này. Chiếc cửa sổ mơ ước. Ôi, đây là một chiếc cửa sổ mơ ước đối với chúng tôi. Hoặc là tất cả mọi người. Đẹp nhô. Ôi, hoàng hôn kìa, đẹp đấy. Em mà hoàng hôn mà xuống có khi nó lại như kiểu Đà Lạt ấy Ngạ. Hoàng hôn mà xuống ở đây chắc có khi nó như kiểu Đà Lạt ấy. Nhớ. Để mà nói thì cái không khí ở đây lúc này thực sự là nó giống Đà Lạt. Nó giống ở Đà Lạt lắm. Sắp sửa có hoàng hôn rồi. Mình nghĩ là mình sẽ đi ngắm hoàng hôn ở dưới cái hồ ở dưới kia. Từ cái nhà này mà mình thuê đi bộ xuống dưới hồ ở dưới kia thì khoảng 4-5 phút gì đấy. Nãy anh lái xe bảo nhà mình thế. Nên bây giờ mình sẽ đi xuống hồ xem sao để cho nó kịp mà hoàng hôn ý. Mặt trời sắp tắt rồi. Ui, gió to quá.
Lạnh thế. Nhà mình đi đông người cho nên là có thuê một anh lái xe. Anh ấy đưa cả đoàn nhà mình đi đến chỗ Fuji này chơi loanh quanh ở đây. Chỗ này hình như là nó có 5 hay 6 cái hồ gì đấy ở xung quanh cái núi Fuji này. Thế là nhà mình đã đi được khoảng 2 cái hồ hay 3 cái hồ. Ở nhà mình đi được 3 chỗ rồi. Đó, nhưng mà trời hôm nay nó mù mịt quá. Xong rồi mãi bây giờ mới có mặt trời, mới nhìn thấy mặt trời này. Nhưng mà lại không nhìn được cái đỉnh núi Phú Sĩ ấy, nó có cái cục mây to đùng ở trên đỉnh núi, khó chịu thật. Giá như tôi đã lỡ hẹn với Phú Sĩ trọn vẹn. Chắc là mình sẽ có một gì đó đấy mình sẽ quay lại đây khoảng tầm tháng 10, tháng 11 thì chắc là trời nó sẽ trong hơn thì mình sẽ có thể nhìn thấy núi Phú Sĩ đẹp hơn. Lần này hơi fail một tí, hơi fail một chút. Mệt quá. Cái nhà này mình thuê nó ở trên đồi ấy, nó ở trên đồi trên kia. Đi bộ xuống đây cũng không xa lắm đâu. Đây mình sẽ chạy xuống. Anh lái xe nhà mình thuê cũng là người Việt Nam. May quá. Thế mà ở người Việt Nam ở Tokyo này rất là đông ấy, rất là nhiều hay sao ấy. Thuê được cái căn homestay này cũng trộm vía là cũng giá cũng ok nhá. Nhà mình 9 người ở đây thì rộng rãi thoải mái, mấy phòng liền rất là to, rất là thoải mái để ở luôn. Mà thuê 12,5 triệu một cái phòng này là hết một ngày hôm nay, nhưng thực ra là 4:30 chiều mới được lấy phòng. Xong rồi ở hết ngày hôm nay, tối nay với sáng ngày mai chắc là tầm 10 giờ là mình phải về rồi ấy. Tại vì từ Fuji này mà về đến sân bay Narita thì xa ấy. Phải đi xe, anh lái xe sẽ đưa nhà mình đến chỗ ga Nippori. Sau đấy sẽ mua cái vé tàu cao tốc Skyline để đi từ ga Nippori về đến sân bay Narita. Mình xem trên Klook thì nó khoảng 350 tiền Việt Nam. Xong đi thì mất khoảng tầm 30-40 phút gì đấy. Thì chắc là phải 10 giờ về thì mình mới kịp check in chuyến bay các thứ. Thôi bây giờ thì mình sẽ đi ngắm hoàng hôn. Em ơi, bây giờ nghĩ lại tiếc thật đấy. Ngày xưa mình đi đến đây một mình xong mình chả biết cái gì cả. Xong hồi đấy mình chỉ có mỗi cầm cái điện thoại, mình cứ quay, mình vừa quay mình vừa nói, mình quay xấu. Mà quay điện thoại nó cũng không nét, xong mình chỉ quay mỗi dọc máy ấy. Nhìn cái video của mình trông nó rất là buồn cười. Nhưng lần này đi tôi đã phục thù. Tôi đã nâng cấp thiết bị của mình lên để cho nó có những cái cảnh quay chất lượng hơn và đẹp hơn. Mặc dù là kỹ năng quay của tôi thì nó cũng chẳng có cái gì cả. Nhưng mà tôi đã cố gắng quay đẹp nhất có thể trong khả năng của tôi thôi. Và mình xem lại những cái thước phim này, mình quay bằng cái máy này thì mình thấy cũng ok hơn. Trộm vía là mình thấy cũng ok. Máy quay rất là đẹp, mỗi tội là không hiểu sao cái màn hình xoay lật của mình nó hơi bị hỏng ấy, kiểu gì xoay ngang ra xong nó lại bị lật lại. Mình thấy rất nhiều người bị cái lỗi này, nhưng mà chắc là sau chuyến đi này mình sẽ về sửa cái máy này. Thôi không sao, quay vẫn đẹp là được. Mà rõ ràng cái chỗ này cái chỗ này nó cũng là thành phố du lịch ấy, nhưng mà mình thấy cái khu mình ở vắng lắm. Khu mình ở vắng lắm luôn ấy, chả thấy khách du lịch đâu cả. Khách du lịch thì ở tít ngoài kia. Chỗ này nhà mình ở là nó cũng gần cái Lawson mà nó nhìn ra núi Phú Sĩ ấy. Nhưng mà đi ô tô vào trong này cũng hơi sâu một tí, nên là đi ô tô ra ok hơn. Chỗ này mình cũng vẫn có thể thuê xe đạp, nhưng mà bây giờ rét quá, đạp xe chắc chết rét mất. nên thôi. Tiếc quá, ngày mai sáng mình phải về rồi. Tại sao mình chỉ ở đây có 2 ngày thôi? Ngày rưỡi chứ, tính ra ngày rưỡi rồi. Mà chiều nay mình đã đi được một chỗ ngắm hoa anh đào rất là đẹp. Và ở đấy không có khách du lịch luôn. Mê thật sự luôn. Mẹ mình kìa. Mình đi nhầm đường à? Hả? Đi bên đấy hả? Con không biết, con lại đi xuống đây, gần luôn.
Con lại đi cái đường mà các anh lái xe anh ấy đi lên là con lại đi đúng cái đường đấy. Con không biết là có đường khác. Ai bố bố mình đã xuống đây trước để đi chụp ảnh. Đây. Uầy, thế này là cũng trộm vía là cũng thấy hoàng hôn đấy. Có. Tại vì ở dưới này hết mây rồi. Có ray kìa, có ray kìa. Trời ơi, biết giờ bây giờ. Máy bay. Đâu máy bay? Ui, máy bay nhiều. Thật sự là vô duyên với hoàng hôn luôn đấy nhá. Nãy rõ ràng đứng ở trên nhà mình nhìn chỗ cái mặt trời này rất là rõ và không có một cọng mây nào, tại sao đi xuống đây lại dính cái cục mây đen xì thế kia. Chán thế. Ôi đùa thật sự luôn. Cay thật. Nhà mình đi ăn ở cái nhà hàng này là Yakiniku Tatsugaoka. Ui, cái nhà hàng này xinh lắm. Đây có vẻ là nhà hàng thịt nướng hay sao ấy. Ui, xinh ấy. Nhà hàng này thì khá là gần nhà mà chúng mình ở. Và đây là một nhà hàng chuyên về các loại thịt nướng, đặc biệt là thịt bò đen Nhật Bản. Trong nhà hàng này thì không gian khá là ấm cúng và riêng tư nữa. Lúc mà nhà mình vừa mới tới thì nhà hàng này khá là vắng và bọn mình không cần phải xếp hàng. Bên dưới mỗi một bàn ngồi như thế này thì đều có cái máy sưởi chân rất là ấm. Ở đây thì có rất nhiều các set menu thịt nướng, đặc biệt là bò đen, và có cả những set dành cho gia đình để cho mọi người lựa chọn nữa. Nhà mình đi đông người nên là lựa chọn gọi theo set có giá dao động từ 8.000 cho đến 12.000 yên. Bà đáng yêu chứ, cho tay vào mồm. À, cắn tay, rồi cắn tay. Tạm thời để cơm vào đâu rồi. Chị ơi, nó lên chị. À, tức là bạn nào bên này thì bạn đến ăn nữa, còn bên kia bạn đến ăn. Tớ xin. Tôi nói thì tại giờ mà không phải. Mình không được phải cháy đấy. Từ hôm mà mình tới Nhật cho đến bây giờ thì tất cả những cái phần thịt nướng mà mình ăn đều cho mình một cái cảm giác rất là oh wow luôn. Thực sự nó rất là ngon ý. Nó mềm, nó giòn tan nào. Ngon nhờ chị nhờ. Tươi ấy. Nó ướp ngon. Thịt bò hay thịt lợn gì thì cũng đều ngon. Cái thịt lợn này nó cũng mềm cơ. Ngọt vừa thơm.
Không chỉ là thịt mới ngon đâu mà rau ở bên Nhật cũng rất là ngon ý. Bắp cải hay là các loại cà chua nó đều rất là giòn và rất là ngọt. Mà ở bên này thì chất lượng thực phẩm rất cao, cho nên là giá thành của những cái loại rau củ thì nó cũng rất là đắt, có khi còn đắt hơn cả thịt ý. Nhà mình đã kết thúc ngày hôm nay bằng một bữa ăn cực kỳ là ngon, và bây giờ thì chuẩn bị đi về đi ngủ thôi. Trước khi về thì chúng tôi cũng không quên quay lại những cái cảm xúc hết sức là xàm xí của chúng tôi. Hiện tại đây là tôi đang ở ngày thứ 5 của chuyến xuất ngoại lần đầu tiên trong cuộc đời Japan. Đang định nói gì? Núi Phú Sĩ. Hiện tại đang ở núi Phú Sĩ, tuy nhiên là cũng coi như là xem được hết toàn bộ núi Phú Sĩ bằng việc là sáng nhìn được đỉnh, trưa nhìn được thân và tối nhìn được chân núi. Ghép lại 3 phần thì chúng tôi đã có được một cái núi Fuji hoàn chỉnh. Hôm nay đang là ngày cuối chúng tôi ở Tokyo và bây giờ tôi đang trên chuyến bay để trở về Việt Nam. Ngày hôm nay ngày cuối cùng ở Tokyo rất là mưa to, xong rồi mưa mau ấy, không chơi được cái gì cả. Sáng nay ở chỗ núi Phú Sĩ thì mịt mù trắng xóa, thế và không nhìn thấy núi Phú Sĩ đâu, cho nên là cũng chỉ ra chụp check in ở cái chỗ Lawson ở chỗ dưới chân núi Fuji ấy, nhưng mà chụp không nhìn thấy núi đâu cả, hơi bị chán một xíu. Về đến Tokyo cũng mưa rất là to, thế mà trong khi bây giờ chúng tôi lên máy bay thì nắng. Mình cứ nghĩ rằng là mình sẽ sớm một xíu thuê xe đạp xong rồi đạp xe loanh quanh, nhưng mà không, mưa. Trong lần này mình đi thì mình tính lịch trình chưa ok lắm. Đáng ra mình nghĩ là mình nên đi xa về gần, tức là mình đi núi Phú Sĩ trước, xong rồi mình ở đấy một đêm, sau đấy thì mình sẽ bay về Tokyo chơi loanh quanh ở đấy. Thì đến lúc mình ra sân bay mình đỡ bị vội ấy, nhưng mà mình lại đi chơi ở Tokyo trước, xong rồi ngày cuối, 2 ngày cuối thì mình lại về núi Phú Sĩ, thì vừa mưa không nhìn được núi, xong lại còn về nó vội vàng ấy, vì từ đấy về chỗ nhà mình, về chỗ Tokyo nó bị xa quá, đi phải 2 tiếng rưỡi, tính cả thời gian bị tắc đường ở đường cao tốc về đến Tokyo. Lúc về thì bọn mình ra ga Nippori, xong rồi mua cái vé tàu Skyline để đi thẳng từ chỗ ga Nippori đấy về sân bay Narita ở Tokyo, thì mất khoảng 40 phút. Thì mình mua vé online, xong rồi mình ra cái máy ở chỗ ga đấy mình đổi sang cái vé giấy. Lần này thì đi chơi thì mình với bạn mình sẽ về trước, mình chỉ đi 6 ngày thôi, còn bố mẹ mình thì ở lại đến 4 tháng 4 về, tức là bố mẹ mình đi tổng thời gian là 10 ngày cơ. Thì bố mẹ mình sẽ về sau và sẽ về ở sân bay Kansai ở Osaka. Nói chung là chuyến đi Tokyo lần này khá là vui vì mình đã dẫn được cả nhà mình đi chơi mà không phải đi tour, đi tự túc, thì mình có thể tự do thời gian mình chơi được nhiều hơn. Mỗi tội là tiếc không nhìn thấy núi Phú Sĩ thôi, chắc là sẽ phải hẹn núi Phú Sĩ vào một lần khác. Có lẽ là đi vào mùa thu trời nó sẽ trong hơn và nó sẽ nắng nhiều hơn. Tháng 3 này thì hoa đào rất đẹp nhưng mà bị mưa với mây mù quá. Trong chuyến đi lần này thì mình hơi tiếc một chút là mình đi ra chỗ Kamakura. Mình biết là có một số chỗ rất là đẹp, nhưng mà mình lại chưa tìm hiểu trước cái đường đi ra chỗ đấy và tên cụ thể của cái địa điểm đấy là gì, cho nên là mình cứ bị đi loanh quanh lòng vòng ấy, xong mình đi nhầm chỗ mình lại quay lại đi tàu ra một chỗ khác, hoặc là lại đi bộ xung quanh ra một chỗ khác. Thì mà có một cái đoạn đường biển rất là đẹp mà nó có một cái đoàn tàu nó chạy dọc bờ biển đi, chỗ quay phim mà mọi người hay quay phim lên đây đẹp lắm, nhưng mà mình không biết tên chính xác nó là chỗ nào. Lúc đầu mình đi nhầm ra cái biển, một cái biển gì đấy nhỉ, Uehama, đáng ra là nó ở Enoshima nhưng mình không biết ấy. Mãi về sau mình mới quay lại cái Enoshima đấy. Đi ra đấy mình cũng vẫn chưa định hình được là cái đường tàu đấy nó ở đoạn nào, cho nên là mình lại đi thẳng đến cái ga Enoshima Station và đi bộ ra đảo Enoshima. Thì ở đấy là mình tìm thấy cái chỗ quay phim rồi, nó là phải đi hết cái đảo đấy đến cuối đảo thì nó mới đến cái chỗ mà để quay phim đấy. Còn cái đường tàu đấy là nó lại ở cái ga khác, cách cái ga Enoshima đấy phải 30 phút đi tàu nữa cơ. Mình không biết đi.
mình rất là thích cái chỗ đấy, nhìn nó rất là đẹp, trông nó rất điện ảnh, trông nó rất là phim ảnh, nhưng mà mình không đến đấy được nên mình tiếc quá. Mất chưa kể một cái sự cố lúc mà bọn mình đi đi ô tô từ Fuji về lại chỗ ga Nibori Station ở Tokyo để đi tàu Skyliner về sân bay ấy, thì lúc đấy là anh ấy không định hình được cái chỗ đỗ xe đúng, thế là anh ấy rẽ nhầm vào cái làn đỗ của xe khách, chưa đỗ hẳn nhá. Thế là tự mà lại ngay cạnh cái chỗ đỗ đến lại đúng là cái đồn công an luôn, đồn cảnh sát luôn. Thế là vừa mới dừng xe một cái là hai ông công an phi ra, bảo là mày đã đi nhầm đường rồi, chỗ này là chỗ đỗ của xe khách, xe mày là xe 16 chỗ mày không được đỗ vào đây. Thế là tôi toi luôn. Thế là ông ấy bắt đỗ ra một chỗ, xong rồi bắt anh ấy xuống kiểm tra giấy tờ các thứ, nó phạt bao nhiêu thì mình cũng không biết. Mình hỏi thì anh ấy bảo là thôi không đáng bao nhiêu đâu ấy, nhưng mà cũng không biết là bị phạt bao nhiêu tiền, nhưng mà không bây giờ chuyến đi nào mình nó cũng có một cái sự cố gì đấy. Tất nhiên thì mình nghĩ là đi tự túc thì cũng không tránh khỏi cái sự cố đấy, trừ khi là bọn mình đi tour không phải lo nghĩ gì cả, tour lo cho mình hết ý, thì có lẽ là ok, và nó sẽ phù hợp với những người lớn tuổi, bố mẹ như kiểu bố mẹ mình. Nhưng mà lần này thì bố mẹ mình thì cũng thích trải nghiệm xem là nếu mà đi được tự túc thì đi như thế nào, rồi sẽ có nhiều thời gian để chụp ảnh, để chơi, để quay chụp ở những cái chỗ mà thực sự rất là đẹp và mình có nhiều thời gian hơn. Còn nếu mà đi tour thì mỗi một địa điểm người ta chỉ cho mình dừng lại khoảng 30 phút đến 1 tiếng, nhiều là 1 tiếng hoặc là hơn một tí, nó rất là vội vàng ấy. Mặc dù là đi tour thì nó cũng tiện hơn thật, nhưng mà cái thời gian nó cũng hơi bị eo hẹp, cho nên là đi tự túc thì tuy là mệt nhưng mà thời gian lại ok hơn. Bố mẹ mình cũng chịu khó đi tàu điện, cũng bảo là muốn trải nghiệm xem là ở bên này đi tàu như thế nào. Từ lúc đầu mọi người hỏi mình, các bạn mình hỏi mình là thế đi chơi tự túc thì đi tour hay là đi tàu, đi ô tô thuê hay là đi tàu, thì mình bảo là đi tàu thôi, chỗ nào mà xa quá thì mình thuê ô tô. Như kiểu mình đi Phú Sĩ rất là xa, mà ở cái vùng Fuji đấy nhá, loanh quanh đấy nó không có nhiều tàu đâu, nó ít ga tàu lắm, nó ít đường lai tàu lắm, và chủ yếu là nó có xe buýt. Nhưng mà nói chung là nó ít tàu và di chuyển nó không thuận tiện lắm, tại vì là xung quanh đấy mình cũng không thấy có nhiều chỗ bến đỗ xe đâu. Nên là mình nghĩ là mọi người thuê ô tô đi sẽ ok hơn, mình có thể di chuyển các cái hồ ở xung quanh cái đường Phú Sĩ đấy. Thế xong rồi lúc trên đường đi ra cái hồ Kawakuchiko ấy thì bọn mình không biết, mình lại cứ nghĩ là cái quán Starbucks đẹp đẹp là nó đã ở trên đường đi luôn cơ, nhưng hóa ra không phải. Quán Starbucks đấy nó ở Shizuoka, là nó cách cái Kawakuchiko đấy phải 100 km. Thế là thôi bọn mình bỏ qua, bọn mình không đến đấy nữa mà đi thẳng ra hồ Kawakuchiko, ở chỗ đấy nó có thiên nga đấy. Thì cũng chưa đi được đến chỗ Starbucks kia, cho nên lần sau mà quay lại thì có thể là mình sẽ đến quán Starbucks kia. Vẫn có lý do để mà quay lại đây, tắm được một xí và đi được thêm những địa điểm khác nữa. Đó thì mình thấy là lần này đi bố mẹ mình đi tàu cũng có trải nghiệm đi tàu rồi, mặc dù nó hơi mệt, bố mẹ mình cũng phải đi khá là nhiều, mọi người kêu là đau chân đau lưng ấy, tại vì đi tàu nó cũng hơi lằng nhằng ấy. May mà trộm vía là lần này mình không lạc nhá, cũng ok. Trộm vía là không có bị lạc quá, chứ dẫn mọi người đi mà xong còn lạc lên lạc xuống chắc chết mất, mọi người chửi mình chết mất. Nắng đẹp con này, tiếc thế. Tuy là mình lỡ hẹn với hoàng hôn ở Tokyo, hoàng hôn ở núi Phú Sĩ mình không ngắm được, nhưng mà mình lại gặp được hoàng hôn trên đường mà mình bay trở về Việt Nam. Trời ngoài kia rất là đẹp. Itsuka この景色が思い出に変わるその時、あなたは何を覚えていたいですか？私はあなたを覚えていたい。この先もずっと